chúng ta đang được nhìn thấy một rally bộ binh càn quét ở trên chiến trường. Đó. Thì mình sẽ ghi lại cái cảnh này, cảnh chiến đấu này để làm tư liệu dành cho những người chơi mà đam mê về bộ binh. Chúng ta có thể nhìn vào các cái kỹ năng, các cái sĩ quan của những người chơi của S21 đang chơi bộ binh này. Có những người chơi thì lắp ngôi sao cô đơn, có những người chơi thì triển khai Hoàng Kim Thần Ưng, có những người chơi thì triển khai Nữ Bá Tước Gai. Đó, và Bạch Lang. Đó, Bá Tước Gai và Bạch Lang, thậm chí là có những người chơi sử dụng cả Thiên Sứ Ánh Sáng. Đấy, chúng ta nhìn thấy là chưa cần pháo thì cái lượng máu tụt của căn cứ nó cũng rất là lớn. Nếu như chúng ta chơi theo hướng mà tấn công vào các công trình phòng thủ, ví dụ như bộ binh của đối phương hoặc là căn cứ của đối phương, thì anh chàng pháo đài thép là một trong số lựa chọn tuyệt vời đấy. Còn nếu như chúng ta chơi mà theo thiên hướng mà tấn công vào các đơn vị rally heli của đối phương này, đấy, các cái đơn vị heli của đối phương, thì chúng ta có thể chọn Hoàng Kim Thần Ưng. Đó, hoặc là học cái kỹ năng của Hoàng Kim Thần Ưng cũng được. Đấy, chúng ta học kỹ năng của Hoàng Kim Thần Ưng cũng ok. Đấy, bởi vì cái kỹ năng đó nó có khả năng là gây lên sát thương cho các đơn vị về xe tăng và trực thăng mà. Đó. Đấy. Một số và sắp tới, có lẽ là sang tuần chúng ta sẽ có một bản cập nhật 9.0 ra mắt, đi kèm với 2 sĩ quan mới, trong đó có một sĩ quan người Việt Nam là dành cho bộ binh. Thì anh em có thể là chọn cái sĩ quan đó để đi kèm với ngôi sao cô đơn. Đây là một cái cặp bài rất là tốt. Đấy, đánh nhau rất là ok, mình thấy đánh nhau là ok. Đó. Đấy, vừa tấn công vừa phòng thủ tốt. Đấy. Thậm chí là nếu như chúng ta đầu tư cho bộ binh được ăn học đàng hoàng thì tấn công các công trình phòng thủ còn không bị mất, thậm chí là còn không bị mất một đơn vị lính nào nữa cơ. Mình nghĩ là mình nghĩ là như vậy. Đấy. Đây, đơn vị bộ binh của S21 đang rong ruổi trên chiến trường, đuổi đơn vị heli của Mars. Đơn vị heli này đang cố gắng là đi móc máy những đơn vị của FVKZ và S21, rồi bị bắt lẻ rồi. Đấy, đơn vị heli này bay thì què, còn què cụt thôi. Sắp tới thêm một thông tin gọi là bật mí trước cho anh em xem livestream, là sắp tới là bộ binh cũng sẽ có cái ngoại trang dành riêng cho bộ binh nhé. Ngoại trang dành riêng cho bộ binh thì mình cũng không rõ là ngoại trang dành cho cái phần lô cốt này hay là ngoại trang dành cho bộ binh lúc di chuyển. Thì cái này có lẽ phải đợi thêm để xem đội ngũ thiết kế của nhà phát hành sẽ thiết kế đơn vị bộ binh đấy như thế nào. Nếu ví dụ như cầm khẩu bazooka chẳng hạn, thay vì bắn đạn thường bây giờ bắn bazooka thì cũng hay nhỉ. Đấy, hoặc là thay vì chạy bộ thì nó chuyển sang trạng thái lái xe ba càng ấy. Đấy, lái cái xe ba càng chạy cũng hay, ví dụ như thế. Đó, để khiến cho anh em những người chơi đam mê về bộ binh chúng ta cũng có một cơ hội để đầu tư. Chứ hiện tại là bộ binh nó chưa có ngoại trang nào, và thậm chí là các cái ngoại trang dành cho căn cứ, dành riêng cho bộ binh cũng chưa có. Đấy. Bởi vì sao? Là bởi vì bộ binh thực chất nó đã rất là khỏe khi ở trạng thái low code này rồi. Mà bây giờ có thêm những cái thứ như vậy vào nữa thì nó thực sự là quá khỏe. Tức là đó, nó thực sự quá khỏe. Như hiện tại là các bạn đang nhìn thấy này. Đấy. Mà huấn luyện đơn vị bộ binh nó lại nhanh nữa. Đấy, nhanh nữa. Chúng ta cảm giác là đánh rất là cứng. Đó. Chỉ có một cái điều là cái phần di chuyển của đơn vị bộ binh nó vẫn chưa được đẹp cho lắm, nó vẫn chưa được linh hoạt cho lắm. Nhiều khi nó vẫn bị mắc. Đó. Ví dụ như là nó ví dụ như là trực thăng thì nó còn có bay qua các cái công trình, các cái phần địa hình, hoặc là xe tăng hạng nhẹ thì nó lại sở hữu tốc độ chạy nhanh. Còn bộ binh này thì để sở hữu được tốc độ chạy nó nhanh như vậy thì nó sẽ tốn khá là nhiều phần nghiên cứu đấy. Đấy, và những người chơi về đơn vị bộ binh này chúng ta cũng cần phải có kỹ năng một chút, chứ bởi vì nếu mà dắt một cái rally 15 đơn vị bộ binh này chạy, nó sẽ bị loạn ở trên chiến trường. Nó sẽ khá là loạn. Đấy. Nếu như chúng ta chỉ chỉ cầm 2 hoặc 3 cái đơn vị bộ binh thôi thì nó lại là một cái câu chuyện khác, chúng ta đi lại nó rất là dễ.
Đấy, chứ còn 15 đơn vị này chạy nó sẽ khiến nó sẽ loạn hơn. Ok. Đấy thì đấy là một vài cái chia sẻ của mình về cái đơn vị bộ binh. Thì nếu như những ai mà muốn chơi đơn vị bộ binh thì chúng ta vẫn có điều kiện để đầu tư. Và thực chất là đến thời điểm hiện tại mình thấy là bộ binh gọi là đang lên ngôi. Như anh em thấy là bộ binh đang lên ngôi. Lên ngôi ở chỗ là nó nhận được nhiều sự quan tâm của anh em. Nhưng mà chúng ta cũng phải bình tĩnh. Bởi vì nếu như bây giờ bạn mới chuẩn bị chuyển sang đơn vị bộ binh thì chúng ta cần phải cân nhắc rất là kỹ. Là bởi vì bây giờ pháo nó lại phát triển lớn, phát triển nhanh. Đấy, và ít nhất là thời điểm như là ở máy chủ của mình đây, thì đến cái thời điểm này là hầu như người chơi nào cũng đặt 1-2 đơn vị pháo ở trong căn cứ. Cho nên là chơi đơn vị bộ binh mà để công nhà là sẽ là khó. Tuy nhiên là đánh nhau ở trên chiến trường, đánh nhau ngoài đồng này thì bộ binh nó vẫn có đất diễn. Đấy, nó chỉ có điều là nó không thể đối đầu trực tiếp quá nhiều với pháo thôi, hoặc là giặt phóng tên lửa thôi. Nhưng mà nó để đi lùa xe tăng và trực thăng nó vẫn là một cái đơn vị rất là dễ chơi. Và thậm chí là mình nhận được rất nhiều cái chiến báo của anh em gửi về là chơi bộ binh thì thậm chí còn đứng top cỗ máy chiến đấu cơ. Đấy, cho nên là những anh em mà cày chay, mà người ta cũng cày chay thôi, thì có thể cân nhắc về cái hướng chơi bộ binh này. Tất nhiên là mình cũng không cổ suý đâu. Bạn chơi theo niềm đam mê thì ok, chứ còn bạn chơi theo kiểu phong trào thì mình nghĩ là nên cân nhắc lại. Đấy, còn nếu bạn chơi mà bạn đam mê về đơn vị bộ binh thì có niềm đam mê cực kỳ cao thì bạn hãy chơi nhá. Đó. Mình thấy là đơn vị bộ binh nó cũng vẫn có một cái chất riêng nhỉ. Nhìn dàn hàng dọc ra nhìn như là một bức tường thành rất là đẹp. Ok, cái người chơi mà cầm rally bộ binh này có vẻ như là rất là kỳ công khi xếp từng đơn vị bộ binh một này. Đấy, xếp vào. Ok, chuẩn chỉ. Nhìn thành dàn hàng ngang ra giống như đóng BE ở trong AOE nhỉ, trong game đế chế anh em nhỉ. Ôi giời. Đấy, để bảo vệ hàng pháo phía sau đây đúng chất là một cái đội hình này. Bộ binh đi trước, pháo binh đi sau. Tuyệt vời, nhìn đẹp.